Tập 4, sống trạng trình, sống ký. Giận lành, mừng gặp, tiếc lành. Thấy trong quốc ngữ, tập tành nên câu. Một câu là một nhiệm màu, anh hùng gặp được, mới hầu giá cao. Chải vì sao, mây che thái ất. Thở cung tay, xe nhật phù lên. Việt Nam khởi tổ gây nên, Lạc Long ra trị, đương quyền một phương. Thịnh si bỉ thái chẳng thường, một thờ lại một nhiễu nhương nên lề. Đến đinh hoàng là ngôi cũ ngủ, mở bản đồ gũ áo chắp tay. Ngự đao phút chốc đổi thay, thập bát tử rài quyền đã nổi lên. Đông A âm dị nhi truyền, Nam phương kỳ mộc bỗng liền lại sinh. Chấn cung hiện nhật quang minh, sống lai khôn chóng trường thành bền cho. Đồi cung vẽ rạng trăng thu, ra tay mở lấy đế đô dạng toàn. Sáng cũ thiên ám dừng hồng nhật, dưới lẫn trên ăn vẫn uống quen. Sửa sang muôn vật cầm quyền, ngồi không ai dễ, chẳng nhìn giúp cho. Kìa liệt dương, khí hư đồ ổn, mặt cường hầu, ông ổng tranh khôn. Trời sinh ra những kẻ gian, mặt khôn đổi phép, mặt ngoan tham tài. Áo vàng ấm áp đà hay, khi sai đắp núi, khi sai xây thành. Lấy đạt điền, làm công thiên hạ, được mấy năm đất lỡ giếng mòn. Con ếch ệch ệch tranh khôn, vô già mở hội mộng tôn làm chùa. Cơ trời xem đã mê đồ, đã đô lại muốn mở đô cho người. Ấy lòng trời xui lòng bất nhẫn, suốt vạn dân cù giận quán than. Dưới trên dốc chí lo toan, những đua bán tước bán quan làm giàu, thống ru nhau làm mồi phú quý. Mấy trung thần có chí an dân, đua nhau làm sự bất nhân. Đã từng bốn bể, lại từng đầu non. Dư đồ chia rẽ càng khôn, mối giềng mang mát khiến mòn lòng nhau. Dội sang giàu giết người lấy của, sự có chăng mặt nọ ai bôi. Việc làm bất chính tơ bời, mình ra bỗng lại thấy thôi bấy giờ. Xem tượng trời đã ra ra trước, còn hung hăng bạo ngược quá xưa. Cuồng phong đã sớm liền trưa, đã đờn cũ khúc còn thơ thi đề. Ấy tần dương ngu mê chẳng biết, để dạng dân dê lại giết dê. Luôn năm chật vật đi về, âm binh ở giữa nào hề biết đâu. Thấy thành đô tiếng kêu ông ổng, cũng một lòng chờ chống khác nào. Xem người dường thể chim bao, nào đâu còn muốn ước ao thái bình. Một góc thành làm tám chúng quỷ, đua một lòng ích kỷ hại nhân. Bốn phương rờ rã hồng trần, làng khua mỏ cá, làng phân điếm tùng. Tiếc là những xuất dân làm bạo, dục khua lòi, thỏ cáo tranh nhau. Nhân danh trọn hết đâu đâu, bấy giờ thiên hạ âu sầu càng ghê. Hùm già lạc dấu khôn về, mèo con chi chí tìm về cố hương. Chân dê móng khở tiêu tường, nghi nhau ai dễ sửa sang một mình. Nội thành quảng hốt hư kinh, đầu khỉ tinh sứ chèo thành lại sang. Bở mồ hôi bắt gian tái mã, giữa hai sưng bỗng phá tổ long. Quốc trung kinh dụng cáo không, giữa năm giả lại kiết hung mùa màng. Gà đâu sớm gái bên tường, chẳng yêu thì cũng bất tường chẳng không. Thủy binh cờ phất dần hồng, bộ binh tấp nập như ông kéo hàng.
Đấng hiên ngang, đâu ai biết trước, ấy bắc binh, sang diệt gì chăng? Ai còn phe trí phe năng, cấm kia bắt nọ, tưng bừng đôi nơi. Chưa từng thấy đời nào sự lạ, bỗng khiến người giá họa cho dân. Muốn bình sao chẳng lấy nhân, muốn yên sao chẳng dục dân ruộng cài. Đã nên si hoàng linh đời Hán, đúc tiền ra bán tước cho dân, xung xe những gấp cậy quân. Chẳng ngờ thiên định xây dần đã công, mái quá công nắm tay dễ ngỏ, lòng báo thù ai dễ đã nguôi. Thung thăng tưởng thấy đạo trời, phò lê diệt mạc nghĩ giờ quân ra. Cát lầm bốn bể can qua, Nguyễn thì chẳng được sẽ ra lại về. Quân hùng binh nhuệ đầy khe, kẻ xưng cứu nước người phe trị đời. Bấy giờ càng khốn ai ôi, quỷ ma chật vật biết trời là đâu. Thương những kẻ ăn rau ăn rớ, gặp nước bung con cái ẩn đâu. Báo thù ấy chẳng sai đâu, tìm non có rẫy chân sao mới toàn. Xin những kẻ hai lòng sự chúa, thấy đâu hơn thì phụ thửa ăn. Cho nên phải báo trầm luân, ai khôn mới được bảo thân đời này. Nói cho hay khảm cung rồng giấy, chí anh hùng xem lấy mớ ngoan. Chữ rằng lục thất nguyệt giang, ai mà nghĩ được mớ gan anh tài. Hễ nhân kiến đã giờ đất cũ, thì phụ nguyên mớ trổ binh ra. Bốn phương chẳng động can qua, quần hùng các xứ điều hòa làm tôi. Bấy giờ mở rộng quy khôi, thần châu thu cả mọi nơi vạn toàn. Lại nói sự hoàng giang sinh thánh, hoàng phúc xưa đã định tây phong. Lào lào thế giới sáng trong, lồ lộ mặt rồng đầu có chữ vương. Rõ sinh tài lạ khác thường, thuấn nghiêu là chí, cao quan là tài. Xem ý trời có lòng đại thánh, dốc sinh hiền điều đỉnh hộ mai. Chọn đầu thai những vì sao cả, dùng ở tai phụ tá dương gia. Bắc phương chính khí sinh ra, có ông bạch sĩ điều hòa hôm mai. Sông thiên nhật rạng sáng sôi, thánh nhân chẳng biết thì coi cho tường. Đời này thánh kế vi vương, đủ no đạo đức văn chương trong mình. Quy nghi trang mạo khác hình, thái cư một góc kim tinh phương đòi. Cùng nhau phia sớm dưỡng nuôi, chờ cơ sẽ mới ra tài cứu dân. Binh thơ mấy quyển kinh luân, thiên văn địa lý nhân luân càng màu. Ở đâu đó anh hùng hẳn biết, xem sắc mây đã biết thành long. Thánh nhân cư có thụy cung, quân thần đã định gìn lòng chớ tham. Lại dặn đấng tú nam chí cả, chớ vội vàng tất tả chạy gông. Học cho biết chữ các khung, biết phương hướng đứng chớ đừng lầm chi. Hãy chờ sinh xuống phải thì, bất kỳ nhi ngộ tưởng gì đợi mong. Kìa những kẻ dội lòng phú quý, xem trong mình một thí điều không. Ví dụ có gặp ngư ông, lưới chài đâu sẵn nên công mà hồng. Phuyên những đấng thờ trung quân tử, lòng trung nghi nên giữ cho minh. Âm dương cơ ngẫu hộ sinh, thái nhâm thái ất trong mình cho hay. Văn thì luyện nghiêng bài quyết thắng, khen tử phòng cùng đấng khổng minh. Võ thông yên thủy thần kinh, được vào trận chiến mới rành biến cơ. Chớ giật giờ quen lòi ông kiến, biết ra tay miệng biến nói không. Ngõ hai gặp hội mây rồng, công danh sáng chói chép trong vân đài. Bấy giờ phỉ sức chí trai, lọ là cho phải ngược xuôi nhọc mình. Nặng lòng thật có vĩ kinh,
cao tay mới gẫm biết tình năm nao. Trên trời có mấy vì sao, đủ cả hiền tướng anh hào đôi nơi. Nước Nam thường có thánh tài, ai khôn xem lấy hôm mai mới tường. So mấy lời để tàn kim quỷ, chờ hậu mai có chí sẽ cho. Trước là biết nẻo tôn phò, sau là cao chí biết lo mặt lòng. Xem đồi cung đến thờ bất tạo, thấy vĩ tinh liệu tháo cho mau. Nguôi lòng tham tước tham giàu, tìm nơi tam hiểm mới hầu bảo thân. Trẻ con mang mệnh tướng quân, ngỡ quay đã dậy, ngỡ nhân đã nhường. Ai lấy gương vua ưu thở trước, loạn gu vì tham ngược bất nhân. Đòi phương ông khở lần lần, muôn sinh ba cốc cầm binh giấy loạn. Mang mát ngọc đỉnh hoàng sơn, thừa cơ liền mớ nổi cơn phục thù. Ấy là những binh thù thái thái, lòng chờ xui ai nấy biết ru. Phá điền đầu khỉ cuối thu, tái binh mớ động thập thò liền sang. Lọ chẳng thường trong năm khôn xiết, vẽ lại thêm hung kiệt mất mùa. Lưu tinh hiện trước đôi thu, bấy giờ thiên hạ mây mù đủ năm. Coi thấy những sương sâm tiết lạnh, lồi bất bình tranh cạnh hung hăng. Thành câu cá lửa tưng bừng, kẻ ngàn đông hải người rừng bắc lâm. Chiến trường chốn chốn cát lầm, kẻ nằm đầy đất kẻ trầm đầy sông. Sang thu chính quyết hồng tứ giả, nôi đàn dê tranh phá đôi nơi. Đua nhau đồ tháng quần lê, bấy giờ thiên hạ không bề tựa nương. Kẻ thì phải thửa hung quang, kẻ thì binh quả chiến trường chết quan. Kẻ thì mắc thửa hung tàn, kẻ thì bận của bỗng toan khốn mình. Muôn dương dựng tổ cắn tranh, điều thì làm trước sức binh thủ thành. Bờ bờ đua mạnh tranh giành, ra đâu đánh đấy đem binh sớm ngày. Bể thanh cá phải ẩn cây, đắc bằng nổi sóng cát bay mịt mù. Nào ai đã dễ nhìn u, thủy chiến bộ chiến mặc dù đòi cơn. Cây bay lá lửa đôi ngàn, một làng còn mấy chim đàn bay ra. Bốn phương cùng có can qua, làm sao cho biết nơi hòa bảo thân. Đòi phương thực có chân nhân, quần tiên khởi nghĩa chẳng phân hại người. Tìm cho được chốn được nơi, thái nguyên một giải lần nơi trú đình. Bốn bề núi đá rỉu quanh, một đường tiểu mạch nương mình đáy an. Hễ đông nam nhiều phen tàn tặc, lánh cho xa kẻo mắt binh đao. Bắc kinh mớ thật đế kinh, giấu thân chưa dễ giấu danh được nào. Chim hồng vỗ cánh bay cao, tìm cho được chốn mới vào thần kinh. Ai dễ cứu con thơ xa giếng, đua một lòng tranh tiếng dục nhau. Dạn dân chịu thửa âu sầu, kể dư đôi ngủ mớ hầu phan cho. Cấy cài thu đãi thờ mùa, bấy giờ phá ruộng lọ chờ mượn ai. Nhân ga cận duyệt viễn lai, chẳng phiền binh nhọc chẳng nài lương thêm. Xem tượng trời biết đường đời trị, gẫm về sau họ Lý xưa nên. Dòng nhà để thấy dấu truyền, gẫm xem bốn báo còn in đời đời. Thần quy cơ nổ ở trời, để làm thần khí thửa nơ thị trường. Lại nói sự hoàng giang sinh thánh, sông bảo giang thiên định ai hay. Lục thất cho biết ngày rài, phụ nguyên ấy thực ở rài Tàu Khê. Có thầy nhân thập đi về, tả phụ hữu trì cây cỏ thành binh. Dốc hết sức sửa sang vương nghiệp, giúp dạng dân cho đẹp lòng trời. Ga tay điều đỉnh hộ mai,
bấy giờ mới biết rằng tài yên dân, lọ là phải nhập kéo quân, thấy nhân ai chẳng mến nhân tìm về. Năm Giáp Tý dẻ phê đã rạng, lộ ngũ tinh trinh tượng thái hanh, ân trên vũ thí vận hành, kẻ thư ký tý kẻ canh xuân đài, bản đồ chẳng sót cho ai, nghìn năm lại lấy hội nơ vẹn toàn, vững nền dương cha truyền con nối, giỏi muôn đời một mối xa thư, bởi kình tâm lặng bằng tờ, trăng thanh ai chẳng ơn nhờ gió xuân, âu vàng khỏe đặt vững chân, càng bền thế nước vạn xưng lâu dài, thiên sinh thiên tử ư hòa thôn, một nhà họ Nguyễn phúc sinh tôn, tiền sinh cha mẹ đà cách trở, hậu sinh thiên tử bảo giang môn, con mừng búng tích con quay, dù dù trong trống gió bay trên đài, nhà cha cửa đóng then cài, ầm ầm sấm động hỏi người đông lân, tiếc tám lạng thương nửa cân, biết rằng ai có dù phần như ai, dắt tay nằm nghỉ dông dài, thương người có một lo hai phận mình, canh niên tàn phá tức hợ phục sinh, nhị ngũ dư bình long vĩ xà đầu khởi chiến tranh, can qua xứ xứ khởi đao binh, mã đề dương cước anh hùng tận, thân dậu niên lai kiến thái bình, non đồi vắng vẻ bấy nhiêu lâu, có một đàn xà đánh lộn nhau, dượng nọ leo cành cho sĩ bóng, lợn kia làm quái phải sai đầu, chuột nọ lâm le mông cắn tổ, ngựa kia đụng đỉnh bước về tàu, hùm ở trên rừng gầm mớ dậy, tìm về quê cũ bắt ngựa tàu, cũ cũ kiền khôn dĩ định, thanh minh thờ tiết qua tàn, trực đáo dương đầu mã quỷ, hồ binh bát dạng nhập Trường An. Bảo giang thiên tử sức, bất chiến tự nhiên thành, lê dân đào bảo noãn, tứ hải lạc Âu ca, dục thức thánh nhân hương, hoa kiều cư bắc phương, danh di Nguyễn gia tử, kim tịch sanh Ngu Lan, thượng đại nhân bất nhân, thánh ất dĩ bông ân, bạch hổ kim đai ấn, thất thập cổ lai xưng, bắc hữu kim thành tráng, nam tạc ngọc bích thành, hòa thôn đa phiển huệ, một giả dục nhân canh, phú quý hồng trần mộng, bần cùng bạch phát sinh, anh hùng dương kiếm kích, manh cổ đổ thái bình, nam diệt hữu ngu tinh, quá thất thân thủy sinh, địa giới vị sĩ bạch, thủy trầm nhĩ bất kinh, ký mã sư dương tẩu, phù kê thắng đại minh, trư thử giai phong khởi, túc hợ xuất thái bình, phân phân tùng bắc khởi, nhiễu nhiễu xuất đông chinh, bảo sơn thiên tử xuất, bất chiến tự nhiên thành, thủy trung tàn bảo cái, hứa cập thánh nhân hương, mộc hạ chăm chăm khẩu, danh thế sức nan lường, danh di Nguyễn gia tử, tinh bản tại Ngu Lan, mại dữ lê diện dưỡng, khở nguyệt bộ đại giang, hoặc kiều tam lộng ngạn, hoặc ngụ kim lăng cương, thiên dữ thần thực thụy, thị trình ngũ sắc quan, kim kê khai lộ đẹp, hoàng cái sức quý phương, nhân nghĩa thì vi địch, đạo đức thì giữ đương, tổ truyền nhị thập ngũ, dẫn khải ngũ viên trường, dẫn đáo dương hầu ách, chấn đồi cương bất trường, quần gian đạo danh tự, bách tính khổ tai ương, can qua tranh đấu khởi, phạm địch tánh hung quang, ma dương sát đại quỷ, hoàng thiên tru ma dương, kiền khôn phú tại vô lương,
Đào Duyên Định Phát, Quần Dương Tranh Hùng, Cơ Nhị Ngũ, Thư Hùng Dị Quyết, Đảo Hoàng Sa, Tam Liệt Ngũ Phân, Ta Hồ Vô Phụ Vô Quân, Đào Viên Tán Lạc, Ngô Dân Thủ Thành, Đồi Phương Phúc Địa Giáng Linh, Củ Trùng Thị Ứng, Long Thành Ngũ Dân, Phá Điền Thiên Tử Giáng Trần, Dũng Sĩ Nhược Hải, Mưu Thần Như Lâm, Trần Công Nải Thị Phúc Tâm, Giang Hồ Sĩ Tử, Đào Tìm Sức Du, Tướng Thần Hệ Sức Y Chu, Thứ Kỳ Phục Kiến, Đường Ngu Thi Thành, Hiệu Xưng Thiên Hạ Thái Bình, Đông Tây Vô Sự, Nam Thành Quốc Gia.